trải qua 70 năm thăng trầm của lịch sử. Sìn Hồ được tiếp thêm ánh sáng của đại ngàn hùng vĩ, căng tràn sức sống, vươn mình phát triển cùng các huyện, thành phố. Sìn Hồ, nơi tiếng chim ca, mây ngũ sắc bay vần vũ, những tia nắng ấm, gió vi vu huyền ảo, nơi 14 dân tộc anh em cùng chung nhịp đập trái tim đoàn kết. Mênh mang cao nguyên.